Nhất giai làng ảnh công tử hào quang. Chọn đôi tám nàng là bông bưởi trắng à. Đôi chín chàng mù đen rất bằng. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Anh nhất làng trong. Tiếng giang đồn ảnh công tử giao sang. Nhà anh có vườn giường châu bỏ lắm à. Nhà em có vườn trái cây rất bằng. Đôi trai tài gái sắc kém chi ai. Dân trong làng mong đám cưới lai rai. Chạy hết bò về. Dân trong làng mong đám cưới lai rai. Chạy hết bò về. Con gái sao? Con gái thương. Em ơi giá tài của anh bạc vàng. Tiền muôn vườn lúa bao la. Lức tiếng là hào hoa công. Anh xin kể sơ sơ cho em nghe. Mà hồn phi phách tán, mặt mày sáng láng. Quần áo bạnh bao anh đốt thuốc bằng giấy con cò xanh. Anh chọi chim bằng vàng 4 số 9. Chiều chiều anh ra bờ sông. Anh móc hột sòn, anh câu mực. Không phải anh vỗ ngực anh khoe khoang. Chứ có giàu không ta nổi. Vì càng giàu nói bởi anh nghĩ mãi. Không lối nào ra, không biết ngày sao. Cửa rộng nhà cao sao giao hết. Lần đầu gặp em thì anh đã thương nhớ đêm ngày. Thôi đi anh ơi, mắc mớ gì tới anh đó mà anh dở trò treo ghẹo. Nếu tôi là con gái nhà nghèo, anh có chịu yêu tôi không? Yêu chứ sao không? Một yêu duyên gian thương ước xa. Hai yêu anh nói mặn mà có duyên. Ba thương tình nết quan hiền. Nếu em đồng ý thì anh xin cưới em liền. Hả? Trời đất ơi, hỏi vợ gì mà giữa đường giữa ngõ vậy? Chịu không? Không chịu tôi hỏi người khác à. Chịu. Trai tài gái sắc, trai tài gái sắc. Đám cưới thiệt là vui ghê. Tiếng giang đồn ảnh công tử chịu chơi. Tiếng cung giang em tươi mát trên đời. Hồi môn lớn ruộng vườn châu bỏ lắm à. Thì đâu xa gì tốn hao vất vả. Nằm chăn mặt đi khắp thế gian chơi. Sao chăn mặt ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất hành tinh. Sao chăng mừng ta vẫn cứ rong chơi. Anh nhất hành tinh. Còn em vẫn chận đời. Anh ơi, người ta bảo anh là công tử hào hoa. Thì em cũng là cô cuộc soạn. Vừa đẹp vừa sang giá minh màng. Tôi cũng vừa tròn đôi tâm. Thì anh ơi, anh ơi, em đã chịu rồi. Anh cho người đến nói lời giam ngõ để cho đôi ta sớm nên giờ nên chồng. Vậy là công tử hào hoa sẽ sánh đôi với cô út hồn sồi.
ý lộ hồng son. Vậy em mới xứng là trai tài gái sắc. Anh biết không, vườn ruộng nhà em cây cái bốn mùa dư sức làm của hồi môn đó. Em biết đám cưới mình anh đãi đâu không? Anh mua gạch bát vàng, anh xây ngôi nhà thiệt là bự à. Phải xây mấy chục căn mới đủ đãi bà con lối xóm. Xây luôn hồ Bán Nguyệt anh gửa chân cho nàng. Đâu cô ủng sao đám cưới làng quê, ta giọt lên tỉnh thành chống túc lên Sài Gòn. Trăng mặt tròn một năm đi hoài cho hả hê. Mặt đi hoài không thấy chân, để bỏ công vất vả tạo ra tiền. Kinh xong là bài cưới liền, nếu anh chậm trễ em nổi phiền mất vui. Em yên tâm đi, đã nhất định rồi là không tính tới tính lui. Trai tài gái sắc mình thành vợ chồng.